Lô đất sổ đỏ riêng, đất là full thổ cư rồi, đất ở tại đô thị, ngang 5 m, dài 20 m, sổ hồng mới cáo luôn, mới cấp ngày 21 tháng 11 năm 2022. Chức năng quy hoạch thì khu dân cư hiện hữu, tọa lạc tại xã Xuân Thủy Sơn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, cách ngã tư An Sương khoảng chưa đầy 6 km. Để biết thêm thông tin chi tiết về lô đất này, Quang Minh xin mời toàn thể quý vị các anh chị mình hãy xem hết video. Quang Minh sẽ review chi tiết cụ thể vị trí lô đất cũng như là giấy tờ pháp lý và thông tin quy hoạch cho các anh chị mình cùng xem. Quang Minh xin cảm ơn. Quang Minh xin kính chào và cảm ơn toàn thể quý vị đã quay trở lại với thông tin mua bán nhà đất trên kênh YouTube Bất Động Sản Quang Minh. Kính thưa quý vị, hiện tại Quang Minh đang có mặt ở xã Xuân Thủy Sơn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh các anh chị. Đường này là đường Nguyễn Thị Thử nha. Cái hướng mà chiếc xe container đang chạy là hướng ra quốc lộ 22. Ra quốc lộ 22 nha các anh chị. Ra đường Nguyễn Nhân Bứa là rẽ phải, nghĩa là ra ngã tư Hóc Môn, quốc lộ 22. Còn cái hướng này là hướng đi về đường Phan Văn Hớn. Hướng này là hướng về đường Phan Văn Hớn. Từ đây mình chạy về ngã tư Phan Văn Hớn, đường ra đường Phan Hớn khoảng tầm 300-400 m các anh chị. Đường Nguyễn Thị Thử hiện tại bây giờ độ rộng lòng đường là khoảng 12 m, hai bên có lề đường hết rồi. Dân cư ở đây là khá là đông nha các anh chị. Mật độ dân cư khá đông đúc. Thì trong video này Quang Minh giới thiệu đến các anh chị mình một cái lô đất này, một sẹt của đường Nguyễn Thị Thử nằm trên con đường này. Bây giờ Quang Minh đi vào cái vị trí lô đất, review chi tiết cụ thể cho các anh chị mình xem ha. Lô đất mình nó cách đường Nguyễn Thị Thử nó khoảng tầm 60 m các anh chị. Nó cách Nguyễn Thị Thử 60 m. Ở đây là mình là khu dân cư hiện hữu nha các anh chị, khu dân cư hiện hữu nha. Thì trước tiên Quang Minh review cái vị trí lô đất xung quanh cho các anh chị mình xem, rồi tí nữa Quang Minh sẽ quay cái cuốn sổ lô đất, rồi Quang Minh sẽ kiểm tra cái thông tin quy hoạch luôn. Đường này xe tải vào thoải mái các anh chị, xe tải vào vô tư luôn. Đường này là đường đá xanh, hiện tại bây giờ là 6 m. Đó, đất mình là nó đâu đít với hai cái nhà họ vừa xây xong đó các anh chị. Đó, về mua đất xong người ta xây xong người ta ở đó, khu dân cư hiện hữu mà. Trong cái khoảng này là từ ngay cái vách tường cái vách tường này, cái hàng rào này các anh chị, vô tới cái hàng rào lối bên bên kia là 15 m nha. Nhưng mà cái lô bên đây là người ta đã bán rồi. Cái lô đầu người ta đã bán rồi. Thì bỏ cái từ ngay cái hàng rào bỏ ra 5 m. Bỏ ra 5 m thì vô tới khoảng ngay chỗ đây. Tới đây, từ đây nó chạy vô trong kia là 10 m. Có hai cuốn sổ nha các anh chị. Ngang 5 dài 20, hai sổ liền kề nha. Hai sổ liền kề. Tới đây. Tới đây này các anh chị. Đó là 10 m, hai sổ nha, hai cuốn sổ liền kề. Đó, người ta xây mua xong người ta xây trồng trụ, người ta giăng lưới B40 đó. Đó, dân cư hiện hữu cho nên là giờ người ta xây nhà quá trời nè. Đó, anh chị thấy không? Ở trong đó là đang xây luôn á, đang xây luôn á. Đứng đây mình nhìn ra là thấy đường Nguyễn Thị Thử. Ở đường xe chạy ngoài là đường Nguyễn Thị Thử á. Thì Quang Minh xin thông báo cái giá luôn. Hai cái lô đất này là chủ cũng đang cần bán nha, với cái giá là 2 tỷ 850 triệu đồng một lô nha các anh chị. Nếu mình mua hai lô thì là 5 tỷ mấy ha. Mua một cặp hết thì có giá tốt ha. Đó, còn mỗi lô là 2 tỷ 850 triệu đồng. Một sẹt của đường Nguyễn Thị Thử. Bên đây là Xuân Thủy Sơn nhưng mà nó giáp với Xuân Thủy Đông nha các anh chị. Giáp với Xuân Thủy Đông. Đó, khu dân cư hiện hữu cho nên người ta xây nhà nè. Một trệt hai lầu. Cái bên đang xây nữa. Lô đất mình đây. Đường này còn chạy thông vô kia. Đường đi thông. Vào trong đây một tí thì gạch ngang ngã ba rẽ bên tay trái, là trong đây nhà cửa quá trời nè các anh chị.
Trong đây là ngày xưa khu này là ngày xưa cũng phân lô ngày xưa phân lô ra nè, giờ người ta xây nhà hết rồi. Đó thì các anh chị mình ai có nhu cầu mà muốn mua đất để mình xây nhà mình theo cái ý mình mà khu dân cư hiện hữu thì cứ gọi cho Quang Minh theo số hotline là 0937234579 các anh chị. Bất động sản Quang Minh, uy tín tạo niềm tin, pháp lý thì rõ ràng, thông tin quy hoạch thì minh bạch, ok. Có sao Quang Minh nói vậy người ơi. Cho nên là đến với kênh Bất động sản Quang Minh, các anh chị mình cứ an tâm về pháp lý, về thông tin quy hoạch, mọi cái Quang Minh làm hết. Đó, mấy nhà đó là mặt tiền đường Nguyễn Thị Thử đó. Rồi, vị trí xung quanh là Quang Minh quay hết rồi nha các anh chị. Ở đây là gần nhà cửa, không có xung quanh không có mồ mả gì hết nha, không có chuồng trại gì hết, đất khá là đẹp, khá là sạch. Đó thì và tiếp theo đây Quang Minh sẽ quay cái cuốn sổ của cái lô đất nha. Quang Minh sẽ kiểm tra cái thông tin quy hoạch cho các anh chị mình nắm rõ luôn là có phải là khu dân cư hiện hữu hay không nha các anh chị. Và sau cái chương trình là quay cuốn sổ và kiểm tra quy hoạch là cái chương trình bay la cam. Bay la cam Quang Minh bay vòng cái khu này cho các anh chị mình xem cái mật độ lại một lần nữa. Nếu ok hết rồi thì gọi cho Quang Minh. Và nhớ cho Quang Minh một like nha. Anh chị nào mà muốn sở hữu đất đẹp giá rẻ thì nhớ đăng ký kênh Quang Minh để mình cập nhật, mình theo dõi những video mới từ kênh Bất động sản Quang Minh. Và đây tiếp theo Quang Minh quay cái cuốn sổ lô đất Quang Minh đang giới thiệu cho các anh chị mình cùng xem ha. Thửa đất số 726, tờ bản đồ số 49, địa chỉ là xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, diện tích là 94,6 m các anh chị. Hình thức sử dụng là sử dụng riêng, mục đích sử dụng đất là đất ở tại đô thị. Thời hạn sử dụng đất là lâu dài nha các anh chị. Thời hạn sử dụng là lâu dài, sổ này mới luôn ha. Hóc Môn ngày 21 tháng 11 năm 2022. Sổ này mới cấp tháng 11 cuối năm 2022 các anh chị. Và đây là cái bản vẽ hiện trạng lô đất đường Xuân Thới Sơn 22B. Này là ra đường Nguyễn Thị Thử nè. Bản vẽ hiện trạng đây, tọa độ XY 1, 2, 3, 4 là cái khung này nè các anh chị. Đây là cuốn sổ thứ nhất. Còn mình cho các anh chị mình xem cuốn sổ thứ hai luôn. Cuốn sổ thứ hai là thửa số 727. Cái thửa kia nãy là 726 là kế đây. 727 thì kế bên. Tờ bản đồ số 49 luôn các anh chị. Diện tích cái thửa này là trừ lộ giới rồi là còn 94,3 m đất ở tại đô thị. Thời gian cấp cái cuốn sổ này cũng giống như cái cuốn sổ kia ha, 21 tháng 11 năm 2022. Mới cấp này có mấy tháng thôi. Đó thì đây là cái bản vẽ hiện trạng đường Xuân Thới Sơn 22B ra đường Nguyễn Thị Thử các anh chị. Tức là hai lô đất này là liền kề nha, liền kề với nhau. Nếu các anh chị mình mua một lô thì vẫn bán một lô. Còn mình muốn sở hữu hai lô luôn thì mua hết hai lô các anh chị. Thửa 727 và 726, hai lô liền kề. Đây ra đường Nguyễn Thị Thử. Nguyễn Thị Thử ngoài đây. Rất là gần Nguyễn Thị Thử. Cách cái đường Nguyễn Thị Thử chỉ có khoảng mấy chục mét thôi. Và đây là cái thông tin quy hoạch này các anh chị. Thông tin quy hoạch là ngày xưa là cái tách ra từ cái cuốn cái thửa 570 này các anh chị. Mấy cuốn sổ nhỏ là tách ra từ cái cuốn sổ lớn là thửa 570. Hình như nãy trong cái thông tin cuốn sổ của mình hình như có thấy. Đây này, đúng rồi, đây nè. Thửa 727 nè, được thành lập từ một phần thửa 570, tờ bản đồ số 49 nè các anh chị. Đó. Cái tọa độ cuốn sổ chủ người ta gửi cho Quang Minh cái tọa độ nó mờ quá, Quang Minh không có đánh ra cái vị trí là 1 2 3 4 để ra cái khung cái trọn vẹn cái số thửa ha. Nhưng mà chính xác là cái vị trí đất mình nằm đây. Ngoài đây là đường Nguyễn Thị Thử đây các anh chị. Đường Nguyễn Thị Thử đây. Này, đường Nguyễn Thị Thử nè. Cái hướng này là hướng đi ra đường Nguyễn Văn Bứa. Ra đây là đường Nguyễn Văn Bứa đây. Mình rẽ phải cái là ra quốc lộ 22. Đây quốc lộ 22 ngoài đây. Đất mình nó có hai cái hướng đi. Nếu mà các anh chị mình ở thành phố đi từ ngã tư An Sương thì mình đi theo cái vô đường Trần Văn Mười, mình rẽ vô đường Võ Thị Hồi, mình lên đây nó gần hơn đường Nguyễn Văn Bứa nha các anh chị.
Vị trí lô đất thì nó cách ngã tư An Sương khoảng tầm mà chưa đầy 6 km đâu. Còn mình đo cho các anh chị mình xem từ ngay cái vị trí đường Nguyễn Thị Thử đây, đầu đường đi vô tới vị trí lô đất này, ở 61 m các anh chị. Đó, Quang Minh nói là chỉ chưa đầy 60 m đó. Y chang chính xác. Nãy Quang Minh quay qua mấy cái nhà bên đây nè, cái thửa đất này thửa 570 này, ngày xưa nó là 2 mặt tiền các anh chị. Bên đây nè, bên đây có một cái mặt tiền, cho nên là theo quy định của nhà nước này là khu dân cư hiện hữu, cho nên là chủ người ta tách ra bên đây là cũng 4-5 cuốn sổ nè các anh chị. Bên đây cũng vậy, tách ra bên đây cũng hình như 5 hay 6 cuốn gì ạ. Bán hết 4 lô rồi, giờ còn chỉ có 2 lô liền kề này thôi nha. Đó thì các anh chị mình muốn sở hữu 2 lô đất đẹp khu dân cư hiện hữu này thì liên hệ với Quang Minh nha. Đây nè, đất nhóm nhà ở hiện hữu nè, ổn định nè, hiện hữu cho nên mới tách ra sổ được. Tách sổ rồi người ta xây 2 cái nhà, bên đây xây 4 căn rồi các anh chị, xây 1 trệt 2 lầu á. Nãy Quang Minh quay là chắc anh chị mình có thấy. Bên đây là mặt tiền đường, có một cái mặt tiền bên đây nè, bên đây là ra đường Xuân Thới Sơn 6 ra đây. Bên đây có một con đường, đường này cũng thông ra đường Trần Nhân Mời luôn nè, đường Trần Nhân Mời qua đây. Ngay đây là chỗ chợ Trần Mời nè, chợ chữ S nè, xong ra đây là quốc lộ 22 nè, đường Trần Nhân Mời là 1 xẹt quốc lộ 22, đường Nguyễn Văn Bứa cũng là 1 xẹt quốc lộ 22. Đó là những cái thông tin quy hoạch Quang Minh cho các anh chị mình xem, khá là chính xác nha các anh chị. Ngày xưa bản chất của nó là cái thửa này là chiều dài nó tới 42 m, thì tách ra bên đây 20 thì bên kia còn 20 mấy mét các anh chị. Tách ra những cái thửa mới là đâu đích nhau ha. Đó thì cái hướng của cái 2 lô đất này là hướng chánh bắc luôn nha các anh chị, hướng chánh bắc luôn, hướng chánh bắc. Đó, Quang Minh cũng xin thông tin lại cái giá, là cái giá 2 lô đất này là chủ đang kêu với cái giá là 2 tỷ 850 triệu đồng một lô nha các anh chị. Nếu mua lẻ thì bán lẻ, mà các anh chị mình có nhu cầu mua hết thì vẫn bán hết nha. Ngoài những cái sản phẩm, những cái lô này thì các anh chị mình muốn có đường đẹp nữa thì Quang Minh cũng có sản phẩm luôn nha. Nói chung là sản phẩm khách hàng gửi cho Quang Minh thì rất là nhiều. Ở cái mặt tiền đường Xuân Thứ Hai, lại đây có một cái đường Xuân Thứ Hai ra đường Trần Nhân Mời, đường Xuân Thứ Hai đây nè. Trên đây ngay cái vị trí là khu dân cư hiện hữu luôn, có một lô ngang 4,5 m, dài 40, 160 mấy mét đất ở tại đô thị các anh chị. Lô này chủ đang cũng rất là cần bán nè, bữa trước là kêu giá cũng cao lắm. Nay là chốt cái giá bán á, để bằng mình coi lại, chủ mới gửi đây nó chốt cái giá bán được, bằng mình nói cho nó chính xác để giá lúc trước là kêu 6 tỷ, hôm nay chốt bán là 5 tỷ 500 triệu, chấp nhận bán lỗ ngang 5 mét, 4,5 m, dài 40. Diện tích đất ở là 169 m các anh chị, tổng diện tích là 181. Đó là những cái thông tin là chủ gửi cho Quang Minh nè. Đó thì các anh chị mình muốn mua mặt tiền kinh doanh thì cũng có, mà trong hẻm cũng có quá trời sản phẩm luôn các anh chị ha. Quang Minh làm là hầu như là khu dân cư hiện hữu nha. Cái nào mà nằm trong khu dân cư xây dựng mới là Quang Minh xem quy hoạch liền cho các anh chị mình biết khu dân cư xây dựng mới. Hiện tại thì cho xin phép xây dựng mà chưa cho hoàn công, các anh chị mình lưu ý nha. Quang Minh làm là mục đích là để cho các anh chị mình không có mua, mình cũng xem mình để mình biết được cái kinh nghiệm để sau này mình mua đất nó không có bị lầm các anh chị. Nói vậy chứ không phải ai cũng biết đâu, có người biết người không. Thì cũng từ một cái kênh YouTube bất động sản Quang Minh làm là từ cái tâm, có sao Quang Minh làm y vậy. Quang Minh thời gian sắp tới Quang Minh sẽ làm rất nhiều video ở Hóc Môn này. Lúc trước là Quang Minh làm ở Củ Chi khá là nhiều, nay Quang Minh sẽ tập trung làm ở Hóc Môn. Nhiều cái sản phẩm, nhiều mức giá khác nhau cho các anh chị mình so sánh, mình hình dung nha, là những giá trị thật không nha các anh chị, chứ không có ảo,
không phải lo gọi là quá rẻ, cũng không phải là quá mắc thì Quang Minh không làm video, mà quá rẻ thì không có rồi. Cho nên là có nhiều anh chị không biết xem từ cái nguồn nào mà nói là nhà Hóc Môn mấy trăm triệu là không có đâu nha các anh chị. Còn ví dụ như xuống Long An có nhiều anh chị cứ nói cái cầm cái sổ hồng trên tay nhà 600-700 triệu, đó là công chứng gọi là nhà đồng sở hữu nha các anh chị, cũng chả phải là cái sổ mà sổ riêng biệt của một căn đâu. Một lốc 10 căn cấp cho 10 cuốn sổ cầm trên tay phe vậy thôi, chứ còn đó là đồng sở hữu. Chẳng qua là đánh tráo cái khái niệm sổ hồng cầm trên tay. Các anh chị mình xuống coi đi, có cái nhà nào mà 600-700 triệu ở Mỹ Hạnh Nam, Mỹ Hạnh Bắc không? Xuống dưới đi coi thì có, không bao giờ có, tuyệt đối luôn. Đó là Quang Minh chia sẻ những cái gì Quang Minh biết, các anh chị mình đỡ mất cái thời gian. Chứ nói là nhà 600-700 triệu xuống coi cầm cái sổ ra, sổ này đúng là cái sổ thiệt mà đồng sở hữu chứ không có sổ riêng đâu. Sổ riêng cái giá nó khác liền anh chị, tiền nào của đó mà, mua lầm với bán không có làm được. Rồi ok, đó là những cái chia sẻ theo như cái kinh nghiệm Quang Minh ha. Quang Minh làm cho các anh chị mình xem những cái sản phẩm Quang Minh làm là nó chi tiết rõ ràng. Giá thì nó không phải là cực rẻ mà cũng không phải là mắc, đúng theo cái giá thị trường Quang Minh làm. Thì cũng thời điểm này nói chung là thị trường nhà đất thì cũng đang đứng lại, chứ những cái lô đất này từ mấy tháng trước lúc mà còn ngon lành không có cái giá này để mình mua đâu các anh chị. Lúc đó là lái vô mua là xây nhà bán liền. Mấy cái hiện hữu này hiếm lắm, dân cư hiện hữu nó hiếm lắm các anh chị. Ok, và sau đây tiếp theo Quang Minh mời toàn thể các anh chị mình xem Quang Minh bay la cam nha, quay vòng vòng từ trên cao cho các anh chị mình trải nghiệm, mình cập nhật thêm những cái mật độ dân cư ở đây nó như thế nào, dân cư có đông đúc hay không, thuận tiện đường xá giao thông hay không nha các anh chị. Các anh chị cho Quang Minh một like nha, và anh chị nào mà chưa đăng ký kênh Quang Minh thì nhớ đăng ký kênh và comment bên dưới để Quang Minh biết hoàn thiện kênh được tốt hơn, phục vụ cho quý vị được tốt hơn nha. Quang Minh xin cảm ơn toàn thể quý vị. Bây giờ từ ngay cái vị trí lô đất, Quang Minh bay ra cái hướng đường Nguyễn Thị Thử, bay dọc theo cái đường Nguyễn Thị Thử cho các anh chị mình xem cái mật độ dân cư ở đây nha. Đó thì cái lô đất mình là nó cho cái bãi đất trống đó các anh chị. Như nãy Quang Minh nói là trong cái ô mà cái tường gạch đỏ này, bên đây người ta xây mấy cái căn nhà lầu rồi đó, xây 1 trệt 2 lầu, xây 3 căn rồi đó. Bên đây là có một cái mặt tiền nữa nè, những căn nhà, 2 căn nhà 1 trệt 2 lầu này là đầu đích với lô đất của Quang Minh đang giới thiệu nằm bên kia. Đây là mặt tiền bên đây, nhà đó hoàn thiện rồi các anh chị. Người ta mua đất xong về người ta xây dựng, người ta ở. Dân cư mật độ ở đây là cũng khá là nhiều rồi, chỉ có còn cái đoạn ngay chỗ gần cái vị trí đất mình thì còn một số lô đất trống nữa thôi. Ở cái vị trí cái chiếc xe Quang Minh đang đậu màu đỏ là phía trước đất mình Quang Minh bay ra cái hướng đường Nguyễn Thị Thử nè. Nó cách đường Nguyễn Thị Thử chỉ có, nãy Quang Minh đo là chỉ có 60 m thôi, 61 m. Ra đây Quang Minh rẽ bên tay phải nha. Quang Minh rẽ phải bay ra cái hướng đường Nguyễn Văn Bứa ra ngã tư Hóc Môn các anh chị. Đường Nguyễn Văn Bứa là đường 2 chiều. Đường Nguyễn Bứa này, xin lỗi, đường Nguyễn Thị Thử này là 2 chiều. Đường này là cũng không có cấm xe tải container rồi lưu thông 24/24 nha các anh chị. Không có cấm container nha. Đó thì mật độ dân cư ở đây là như vậy đó. Các anh chị mình cũng hình dung mình biết rồi ha. Còn mình làm tới đây là cũng khá đầy đủ, chi tiết và rõ ràng rồi. Còn mình xin cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị mình đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của ông Minh chia sẻ chào bán 2 lô đất ở xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Để kết thúc cho video này, con Minh xin kính chúc toàn thể quý vị các anh chị được dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và bình an, làm ăn gặp nhiều may mắn và thành công trong cuộc sống.